Okay, today we're gonna make kimchi, but I'm gonna speak English and then Vietnamese afterward. So bear with me. So I got about 4.5 pounds of an apple cabbage, a little bit carrot, 3 carrots. So you can, this is an option. You can have how many that you want, and bell pepper. So because I'm not, I don't want to eat too spicy, so this kind is not spicy. Hôm nay á, mình làm kimchi. Ở trong này có 4,5 pound. 4,5 pound thì khoảng là 2 kg, khoảng hơn 2 kg chút xíu. Rồi hành lá mình có thể dùng tùy theo ý của mình. Và cà rốt với lại ớt này thì nó không có cay mấy. Mình vừa nói tiếng Anh và tiếng Việt luôn, thành ra quý vị đợi mình. Okay, so we will need I use the apple vinegar cider. This is the one that it will taste much better compared to white or other kind. So, but you can choose whatever you want. The second ingredient is we will need salt, any kind of salt that you want. And then you will need sugar. Vậy thì chúng ta cần, khi mà làm kimchi thì mình cần có apple vinegar. Cái loại này nó ngon hơn là mấy cái loại khác. Mấy loại khác thì nó không ngon mấy. Mình thấy là cái loại này là ngon nhất. Tại vì người ta hay thường làm salad bằng cái này. Và chúng ta cần có muối nữa. Mình dùng muối kiểu nào, loại nào cũng được hết. Và chúng ta cũng cần có đường nữa nha. So for the paste, we're gonna use any kind of soy sauce that you want, but it's an option. You can use other that you want. And then you will need sesame oil. It will bring out the flavor better. Thì chúng ta cần có sesame oil cho cái gia vị nó thơm hơn. Và ngoài ra chúng ta cũng cần có nước mắm để mà mình làm cái paste khi mình đâm hành với lại hành củ. Mình quên mình không bỏ hành củ ở đây, nhưng mà chút xíu mình bỏ hành củ vô đây với lại tỏi. I forgot that I need onion and then garlic also, so I will bring it in. As I will mention, I forgot onion, so we need 1 onion to do the paste, and then garlic. You can use how much as you want, it doesn't matter, and you can slide it and then put it in the cabbage when you mix them. So vừa nãy mình quên á là mình cần có một củ hành củ, rồi mình cần cả tỏi nữa. Tỏi thì mình cần bao nhiêu tùy ý theo mình thôi, nhưng mà thường mình dùng khoảng là 6 tép của nó. Mình nói tiếng Việt và tiếng Anh đó, thành ra quý vị cố gắng đợi mình nha. So as I was mentioned that you can use 6 grow of this or up to you to see how much that you want. Okay, I'm gonna go and wash this and then I will come back. So quý vị, mình sẽ mang đi cắt rồi rửa rồi mình quay trở lại. I'm gonna cut and clean it up and then I will come back.
Okay guys, so I forgot to tell you that we do need the pepper powder, and this kind is not spicy at all. Okay, I put quite a bit but it's not spicy at all. So quý vị ơi, mình cần cái bột ớt nha. Những cái bột này nó không có cay đâu. Mình cũng bỏ nhiều mà nó không có cay. Cái loại này nó mình mua của Korean đó. Cái tiệm Korean store nó có bán cái này nè. So I bought this from the Korean store. You can, and it's not spicy at all. So I'm gonna go and make the paste with garlic and onion with a little bit vinegar, of course, and then a little bit sesame oil and the fish sauce. You can substitute with the other that you want, it's okay, or salt. So quý vị, mình sẽ đi làm cái nhân của nó đó. Mình làm hành, một cái củ hành mình cắt ra, với lại củ tỏi, 6 cái tép tỏi mình cắt ra, xong rồi mình bỏ một chút xíu giấm này nè, với lại cái dầu sesame oil này nè, and then một cái nước mắm. Mình dùng cái máy mình xay nó ra. So we're gonna use the machine to spin it out, make the paste and blend it, and then mình bỏ tất cả mọi cái này vào trong này, mình xay ra, xay nhỏ ra làm cái paste của nó. And then I will be back. Okay, we're gonna mix the cabbage. Okay, this is the paste, so we're gonna dump it in here. So now we're gonna mix the stuff. That's the main thing that we've been waiting for. Okay, you can dump how much that you want to put it in here. So I'm just eyeball. Và chúng ta bỏ một ít vào trong đây rồi chúng ta mix. Ta bỏ khoảng 1 muỗng, hơn muỗng cũng được. So about 1 tablespoon or 2, it's up to you.
Okay guys, so it's 4.5 pounds. The napa cabbage and carrots and all the stuff. We come up with like almost 2 jars, but within 2 days it will, 2 or 3 days it will go down, it will shrink down. I will link all the ingredient description down for you. Quý vị, sau 4 pound rưỡi cái cải và cà rốt and bell pepper mình được gần 2 jar, thì sau từ 2 tới 3 ngày sau đó, nó sẽ xuân xuống mà mình có thể ăn được. So cái vinegar mình dùng khoảng chưa tới 1 cup nha, nhưng mà tất cả mình sẽ bỏ cái ingredient ở dưới đó cho quý vị để quý vị biết mình dùng như thế nào nha. So yeah, the vinegar I did not use a lot. It's like maybe less than a cup for all of this, but you can taste and design and adjust the way that you want, and I will link all the information or the ingredient down below for you. So thank you. Okay, today is the day. Yeah, so after 2.5 days we have let me put the glove on. 2 jars. See how it shrunk it down. So sau 3 ngày 2 ngày rưỡi á, thì mình có gần 2 thẩu này nó đã bị thun xuống cái gì. Mình sẽ gấp ra rồi mình và cái dĩa rồi thử cho quý vị. So I will try to take them out and put in plate and try to taste and let you know how it tastes. So we'll try 1 piece, 2 piece. Carrot. Bell pepper. I'll show you down. Mình sẽ thử cải với lại cà rốt với bell pepper. Thử miếng cải trước. Rất là ngon. Crunchy. Sweet and sour. Very good quý vị. It's very good and crunchy. Sour a little bit. Of course, and sweet. You need to try this. You'll be proud of yourself that you made kimchi from your own. Quý vị cứ thử đi. Bảo đảm quý vị sẽ thích. Mà mình biết là mình bỏ những cái gì trong này. Vừa rất là tươi. Mà vừa ăn nữa. So you try this and you will see that it will be fresh. It's made from your own. So you don't have to buy from the store. And you know what you put it in there. I will play in the small plate also. And then I will come back with the picture, with the result. Ok, mình sẽ bỏ mấy cái này vào trong cái dĩa và cái dĩa nhỏ nữa. 2 dĩa nhỏ nữa rồi mình sẽ quay trở lại nha quý vị. Okay, so here I took out 3 plates and try to decorate. It's very good.
fast made for me or you. Quý vị, mình lấy ra được 3 dĩa. Rồi mình sẽ bỏ mấy cái này vào đây để mình cho nó đẹp. Well, try and then you will like them. Thank you for watching. Cảm ơn quý vị.